làng văn hóa tổ chức lễ chúc mừng thọ cho 30 nốt cụ. Thay mặt cho các ủy chi bộ xin tiếp thu thấp nhiều hơn nữa đối với lớp người cao tuổi. Một là cụ Đỗ Thị Vấn. Cảm ơn ông đã quan tâm.
toàn thể xã hội. Tiếp theo chương trình, chúng tôi xin thank you.
về thành phố càng thân yêu. Ở nơi ấy biết bao nhiêu kỷ niệm, có người thương vẫn đêm ngày đợi mong, có dòng sông rực hồng lúc hè sang. Con đường làng còn đó tuổi thơ tôi, màu phương vi thắm trong tim tìm về. Bên bờ xa khắc ghi lời hẹn ước, xanh hàng cầu xanh mát tình quê hương. Ơi Hải Phòng ơi, Vân Cha ơi, làng quê tôi. Đường về Vân Cha hôm nay thanh thang quá, cổng làng uy nghi cây đa rớt bóng mát. Đây mãi đình xưa kia chùa Nhuệ Quang, ghi bao công đức người anh hùng. Rượu ngọt hương quê trong tim bao tha thiết, là vòng tay thân thương trao nhau hơi ấm. Hương đất tổ tiên níu chân người đi, vương cầu thương nhớ mãi.